Anh đã bớt tiền.
bạch trứng rô mà đó hả sao bạch anh thấy mau vì nó nè chấm mà nó trứng nó chấm mà trứng nó chấm mày tôm này mà chấm mà được chấm này thì chấm này cho cái một lô bán đi. Rồi đi làm gì đây? Bên sang mấy giờ? Mấy giờ? Cái chuyện gì mà ăn đi à? Alo. Đây tôi mua cho mấy bà làm mà trẻ cho ai ấy. Mà kẹo tôi làm mà.